Rồi, xin chào các bạn. Đây, một cái thùng rất bự các bạn. Thì hôm nay mình từ thành phố về, mình xách cái thùng này về, rồi mình đố thằng Nam nó ngồi kìa. Hôm nay trời mới vừa mưa xong, ướt sân hết trơn rồi. Thì mình đố thằng Nam là coi thằng Nam biết ở trong đây là cái thùng gì không? Không biết nó trong đây là thùng gì không? Biết không? Thì ở trong đây cái thùng bự lắm các bạn. Đó. Nó ngồi đó, giờ đố nó là, giờ đoán đi coi trong đây là con gì? Con king crab, con lobster, con bạch tuộc khổng lồ, con mực đại dương, rồi con thôi 4 con thôi. Rồi đó. Con lobster. Lobster hả? Lobster đúng không? Lobster mấy ký? Hôm bữa ăn không có đúng không? Giờ thèm đúng không? Rồi mở ra coi coi con gì. Kiếm chỗ khui đi. Đúng rồi đó. Cái thùng này là lúc mà người ta giao là mình khui ra rồi, xong đó mình băng lại mình chở về để giờ cho nó tự khui hàng ra. Trên đây nó có hai cái lỗ. Dao nè. Từ từ nha, mở từ từ nha. Từ từ coi nó là cái gì. Mở từ từ ra cho nó ngạc nhiên nha. Hé từ từ, từ từ thôi. Hé từ từ, nè nắm ở đây nè, nó đỡ từ từ đây lên. Ủa còn dính gì? Rồi hé mở ra coi là cái gì. Con king crab. Phải king crab không? Chắc không? Chắc. Vậy sao là lobster? Không biết. Rồi mở ra coi. Đây. Một con king crab các bạn. Ở trên trển mình cầm mình giật sao nó gãy mất cái chân, đã mất tiêu rồi. Đây. Cầm giật gãy cái chân tuốt rồi. Đây. Con này nó đai cusin rồi các bạn. Nó không còn sống được nữa. Nghe không? Đây. Cái lúc mình mua á, này là thằng bạn mình nó bán. Thì khi mình mua á, thì nó tặng thì mình một con sò điệp, sò Mỹ nè. Các bạn nhìn chà bá lửa luôn. Đây, đi qua đây để cho nó sáng. Quay qua đây cho nó sáng. Đây. Thấy không? Con sò điệp chà bá lửa nó nói tao cho mày con sò điệp này mày ăn thử coi. Đó, với lại 4 con sò bơ. Đây. Sò bơ. Thì mấy con này chút nữa thì nướng mỡ hành ăn. Không biết nó sao nó nói sò bơ Mỹ. Bây giờ ở mình cũng nhập mấy con sò này về bán nhiều lắm để coi ăn coi sao. Này. Còn này là sò điệp nguyên vỏ. Bự chà bá luôn, không biết trong nó thịt thà sao ơi nó ấy ra được. Ôi, nhìn hé qua thì trong đây nó mở ra luôn, mở ra cái Nam, mở ra cái Nam. Ồ nè, sò điệp nè. Vỏ bự mà ở trong chút xíu à. Đó, để chút hồi mình lại lấy ấy ra. Đó, thì cái này là bạn mình nó khuyến mãi con này, nó nói cho mày ăn thử con này với lại 4 con sò bơ. Còn đây là con king crab. Đây, bây giờ con bưng cái thùng xuống. Con bưng cái thùng xuống. Bưng thùng xuống đất đi. Bưng thùng xuống đất. Rồi, bê con king crab lên đây. Để coi cái bàn. Bỏ cái chân gãy ở dưới đi. Đây là con king crab. Gần bằng cái bàn luôn. Nó gần bằng cái bàn luôn. Cái con này á, đặc biệt là nó chỉ có con cua của mình á là nó có 8 cái chân, 3 cái chân ở đây với một cái que bơi là 4, với lại một cái càng. Là có nghĩa là mỗi bữa nó gồm có 5 phần, nhưng con này nó chỉ có 4 phần, không biết một cái nó tiêu biến, nó mất tiêu rồi. Chắc cái này quá. Cái này là cái chả biết nó tiêu biến hết một cái cặp chân rồi. Cua mà chỉ có, người ta nói là cua 8 cẳng 2 càng, còn này nó chỉ có 3 cẳng 2 càng thôi, 3 cặp cẳng 2 càng thôi. Thì nó cũng giống như con cua mình, nó cũng có một cặp càng, thì càng đực càng cá là bên bự bên nhỏ nè. Bên này nhỏ xíu à, bên này bên bự nè. Thì con này chủ yếu là người ta ăn chân gai không, các bạn đâm đau cưng chết luôn á. Đau nè, các bạn mình in vô tay cái nha, nhìn cái bàn tay nè, lủng lỗ nè, thấy chưa nó.
cầm mà đau dễ dữ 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 dội luôn á. Cầm ở dưới không có da. Ừ. Ừ. Thì cái bàn đây, Nam xuống coi để quay toàn cảnh này, nó gần bằng cái bàn đó, gần bằng cái bàn. Rồi bây giờ con cầm lên coi, con cầm giơ hai tay lên coi để coi nó bự sao. Chút con này làm gì ăn? Hấp phải không? Đó đây. Đây là thịt không luôn rồi đó. Đây các bạn, mình lật ngửa lại luôn nè. Con này không biết được hai cái nhưng mình nghĩ chắc con cái bụng phần nó nè, cái này nó mềm. Sao? Ông này mềm xèo à, không biết nó là cái gì ở trong đây. Mềm xèo à, cấu tạo nó khác con tôm con cua của mình. Mềm. Người ta ăn là người ta ăn mấy cái chân không à. Còn mình ăn hết. Ừ. Đây cái chân gãy nè. Cái này chắc phải lấy cái nồi bự lắm ha Nam ha, đúng không? Cái càng này nó đâu, cái cánh tay con ướm vô thử coi. Đây nè, con ướm dài thử tới đây nè, dài hơn qua cánh tay luôn. Mình nghĩ chắc con này, cái này khoảng 30 cm. 30 cm. Con này nó hình như thấy đâu có kẹp gì đâu, thấy người ta bắt nó hiền lắm, nó không có như con cua mình. Cái siêu đó nè, chả biết ý nghĩa là cái gì. Rồi bây giờ đem xuống hấp đi. Giờ mình sẽ, cái tập này là cái tập mình để cho Nam đại gia và chân dài Nam ha. Còn phần sau là mình sẽ hấp lên rồi mình thưởng thức ha các bạn ha. Rồi, tạm biệt các bạn. Nếu các bạn thấy hay thì các bạn bấm nút subscribe để ủng hộ mình ha. Các bạn xem tiếp cái phần tiếp theo là tụi mình hấp xong rồi thưởng thức nó ha các bạn.